Huấn luyện viên Park Hang-seo đưa ra nhiều đánh giá về đối thủ tại bảng B tuyển Malaysia. Vào lúc 19 giờ 30 phút tối ngày 27 tháng 12, trận đấu giữa đội tuyển Việt Nam và đội tuyển Malaysia trong khuôn khổ AFF Mitsubishi Electric Cup 2022 sẽ diễn ra trên sân vận động quốc gia Mỹ Đình. Đây là trận đấu có ý nghĩa rất quan trọng đối với cả hai đội trong cuộc đua ở bảng B. Trong đó, huấn luyện viên Park Hang-seo tỏ ra tự tin về sự chuẩn bị của mình sau khi tìm hiểu về đối thủ. Nói về cuộc chạm trán với người đồng hương Kim Pan Gong bên phía Malaysia, huấn luyện viên Park Hang-seo cho biết việc chúng ta đánh giá đội bạn từ xưa đến nay cũng không phải phép lịch sử. Cùng là người Hàn Quốc với nhau, tôi biết huấn luyện viên Kim. Triết lý chơi bóng của anh ta thì tôi không rõ ràng lắm. Ông Kim cùng quê với tôi. Khi anh ta chơi bóng thì tôi là huấn luyện viên rồi. Anh ta có sang Hồng Kông chơi bóng rồi làm huấn luyện viên bên đó. Sau đó, anh có về Hàn Quốc làm trợ lý cho một huấn luyện viên chuyên nghiệp. Thời gian sống chủ yếu của anh ấy là Hồng Kông nên tiếng Anh giỏi. Sau đó, anh về làm giám đốc kỹ thuật của Liên đoàn bóng đá Hàn Quốc. Vai trò của họ khác với vai trò của Việt Nam. Đây là vai trò quan trọng, tuyển chọn huấn luyện viên. Anh ta đã làm những công việc khá quan trọng. Ở Hồng Kông, anh Kim là huấn luyện viên giỏi và thành công. Ở AFF Cup 2022, Malaysia thiếu vắng hàng loạt quân bài quan trọng. Trả lời câu hỏi của phóng viên Malaysia về điều này, ông Park nhấn mạnh, khái niệm cầu thủ chủ chốt, tôi nghĩ mỗi người có cái nhìn khác nhau. Có khi mọi người coi một cầu thủ là chủ chốt, nhưng tôi lại không nghĩ vậy. Thành phần Malaysia hiện nay tôi nghĩ là tốt nhất rồi đấy. Nhìn vào đội hình của Malaysia qua hai trận, nếu không để ý, chúng ta sẽ không biết đội nào là đội hình chính. Ở trận gặp Lào, họ thay tới 8 cầu thủ, tức là huấn luyện viên của họ có ý giữ người. Nhưng cũng chưa biết được, có thể có những cầu thủ chơi tốt trong trận gặp Lào sẽ được trao cơ hội, nhà cầm quân người Hàn Quốc tiếp tục. Khi được hỏi về các tân binh nhập tịch của tuyển Malaysia, ông Park cho hay mỗi quốc gia có chính sách và văn hóa khác nhau. Tôi không tán thành hay phản đối chuyện Malaysia nhập tịch ồ ạt. Malaysia có rất nhiều sự giao lưu với Australia và Anh. Ví dụ, một cầu thủ nước ngoài gốc Malaysia khi về đá cho đội tuyển, liệu anh ta có hiểu được tâm tư của người dân hay không? Đó là việc của họ. Các cầu thủ nhập tịch của họ, tôi nghiên cứu cả rồi. Sergio Aguero, ly tắc cái điều nổi bật. Đánh giá thêm về đội tuyển Malaysia, huấn luyện viên Park Hang-seo nói, sau khi huấn luyện viên Kim đến, lối chơi của họ khác nhiều, tinh thần cầu thủ rất cao. Về sơ đồ 3-4-3 của họ, tôi nghĩ để nói về sự phù hợp thì có nhiều yếu tố. Ông Kim Hàn đã nghiên cứu rất nhiều và chọn được cách chơi phù hợp. Qua hai trận đấu, tôi thấy các cầu thủ Malaysia áp sát rất nhanh, tranh chấp quyết liệt, hai biên dâng cao. Khi chuyển, họ thường hướng trực diện về phía cầu môn, thuyền trưởng người Hàn Quốc nhấn mạnh. Huấn luyện viên Park Hang-seo được xem là khắc tinh của Malaysia. Kể từ khi ông Park dẫn dắt, Việt Nam chỉ hòa và thắng trước đối thủ này. 5 năm nay, từ khi tôi phụ trách U23 và đội tuyển, tôi may mắn chưa thua Malaysia. Các kỷ lục thì chưa biết thế nào, tôi chỉ biết sẽ nỗ lực hết sức. Nhiệm vụ của tôi là truyền tinh thần đó cho cầu thủ, chờ nỗ lực hết sức. Tỷ lệ đối đầu chỉ mang tính chất tham khảo, huấn luyện viên Park nhấn mạnh. Huấn luyện viên Park Hang-seo cũng cho biết, việc huấn luyện viên trưởng đội tuyển Malaysia chia sẻ muốn thắng Việt Nam cũng là điều đương nhiên thôi. Đó là nghĩa vụ, mong muốn của huấn luyện viên. Ban huấn luyện đội tuyển Việt Nam hiện nay đã phân tích xong đội Malaysia. Những phương án được đưa ra để cho cầu thủ quen các đấu pháp để chuẩn bị cho trận đấu tốt nhất. Vì vậy, toàn đội tuyển hiện chỉ cần tập trung vào việc chuẩn bị và chơi tốt trận đấu sắp tới. Trong khi đó, tiền vệ Nguyễn Hoàng Đức cũng bày tỏ sự tôn trọng đối thủ Malaysia sau hai trận xem Malaysia thi đấu. Tôi thấy lối chơi của họ dưới sự dẫn dắt của huấn luyện viên Kim có khác trước. Họ chơi bóng dài, tấn công nhanh, khác với kỳ AFF Cup năm ngoái rất nhiều. Xem lịch thi đấu mới nhất của tuyển Việt Nam ở AFF Cup 2022 tại đây. Khi hai thầy Hàn nắn gần nhau, huấn luyện viên Park Hang-seo tiết lộ ông biết rất rõ đàn em Kim Pan Gong của tuyển Malaysia khi còn ở Hàn Quốc. Trong khi đồng nghiệp bên kia trên tuyển nói thẳng sẽ lấy 3 điểm ở sân Mỹ Đình. Đội tuyển Malaysia sau 2 trận thắng, Myanmar 1-0 và rồi cơn mưa gôn 5 không vào lưới Lào đá tạm chiếm ngôi nhất bảng B. Trong lúc thầy trò ông Park mới đá một trận thắng Lào 6-0, cửa vào bán kết AFF Cup 2022 sẽ rộng mở cho Việt Nam. Hoặc Malaysia nếu giành chiến thắng ở cuộc đối đầu này trên sân Mỹ Đình. Huấn luyện viên Park Hang-seo rất xã giao nhìn nhận đội khách ở thời điểm này là mạnh nhất, nhưng ông cũng không quên nhắc nhẹ trong suốt hơn 5 năm qua. Các đội tuyển Việt Nam chưa từng thua Malaysia. Có một chút khiêm tốn của thầy Hàn khi ông không nói 3 lần đánh bại Malaysia ở sân Mỹ Đình. Tại AFF Cup 2018 và vòng loại World Cup 2022, chưa kể, ông Park cầm quân U23 Việt Nam. Thắng 1-0 SEA Games 31 và thời huấn luyện viên Gong Okyun thắng 2-0 vòng bảng U23 châu Á 2022. Ông Park còn kể đồng nghiệp trẻ 53 tuổi Kim Pan Gong khi còn đá bóng thì ông đã làm huấn luyện viên rồi. Sau này, ông Kim sang thi đấu ở Hồng Kông mới trở lại Hàn Quốc làm giám đốc kỹ thuật, có quyền tham gia tuyển cho huấn luyện viên, nghĩa là đóng vai trò rất quan trọng. Tuy nhiên, ông Park cũng thú nhận không hiểu rõ lắm triết lý bóng đá của ông Kim và rất tự tin giúp các học trò có kết quả tốt nhất
trước tuyển Malaysia. Sức mạnh của đội khách, theo ông Park, là kiểu đánh biên nhanh với những tiền vệ cánh năng động, cùng các quả treo bóng nguy hiểm vào khu vực cấm địa cho các ngoại binh nhập tịch cao to đón lõng. Thầy Hàn soi kỹ tinh thần chiến đấu của Malaysia rất tốt. Đồng thời ông Kim đã cho 8 cầu thủ chủ chốt nghỉ dưỡng sức ở trận thắng đậm Lào để dồn sức cho cuộc chơi trên sân Mỹ Đình. Vì đánh giá đàn em Kim Ban Gong là một huấn luyện viên giỏi với dàn tuyển thủ Malaysia đồng đều, ông Park đã dặn dò các học trò phải chơi thật tập trung, hóa giải sức mạnh của đối phương. May mắn của tuyển Việt Nam là tất cả đều khỏe mạnh và sẵn sàng ra sân, cả tiền vệ Quang Hải đã hồi phục hoàn toàn chấn thương. Trong khi đó, ông Kim cũng khen ngợi huấn luyện viên Park Hang-seo rất nổi tiếng ở Hàn Quốc từ sau khi ông gây thêm tiếng vang khi dẫn dắt các đội tuyển Việt Nam. Dù rất tôn trọng ông Park cao tuổi hơn, giàu kinh nghiệm hơn, ông Kim vẫn thẳng thắn nói sẽ giành 3 điểm trên sân Mỹ Đình. Sự quyết tâm gây bất ngờ của Malaysia thể hiện rõ qua việc ông Kim giấu bài tuyệt đối trong 2 buổi tập kín ở Hà Nội. Theo đánh giá của chúng tôi, tuyển Việt Nam với đội hình có chiều sâu và từng trải ở nhiều giải đấu lớn sẽ giành chiến thắng trước Malaysia. Khó chịu với mặt cỏ sân Mỹ Đình. Trận đầu tiên vòng bảng AFF Cup 2022 chơi trên sân nhà Mỹ Đình, ông Park Hang-seo buộc phải có những thay đổi cho học trò để thích ứng với mặt cỏ không tốt. Theo đó, ông buộc các tuyển thủ Việt Nam phải mang giày có móng đinh sắt để tạo độ bám tốt hơn trên mặt cỏ mất màu và khô cứng. Đại diện của ngành thể thao giải thích nhân viên ở sân Mỹ Đình vẫn chăm sóc đều đặn 1 tháng qua, nhưng do nắng ít, thời tiết lạnh khắc nghiệt nên cỏ không xanh. Cũng may là AFF đã khảo sát và đánh giá sân Mỹ Đình vẫn đủ điều kiện thi đấu. Chắc chắn sân Mỹ Đình sau sự cố tuột cầu môn và khu kỹ thuật bị gió thổi bay trong trận giao hữu với Dortmund Môn sẽ còn là câu chuyện được đề cập nhiều sau trận Việt Nam Malaysia. Huấn luyện viên Park Hang-seo, chúng tôi đã phân tích đối thủ. Ông Park cho rằng trận đấu với Malaysia vào tối mai là khó đoán, nhưng ban huấn luyện đã có các phương án để đối đầu. 19 giờ 30 phút tối mai, ngày 27 tháng 12, trên sân Mỹ Đình sẽ diễn ra trận đấu giữa đội tuyển Việt Nam và đội tuyển Malaysia trong khuôn khổ AFF Mitsubishi Electric Cup 2022. Đây là trận đấu có ý nghĩa rất quan trọng đối với cả hai đội trong cuộc đua ở bảng B, và cả hai huấn luyện viên HLT, trưởng của hai đội đều cho thấy sự tự tin về sự chuẩn bị của mình. Huấn luyện viên Kim Ban Gong nói muốn thắng Việt Nam, tôi nghĩ cũng là điều đương nhiên thôi. Đó là nghĩa vụ, mong muốn của huấn luyện viên. Là huấn luyện viên ai cũng muốn thắng, tôi cũng vậy. Tôi nghĩ chúng ta nên tập trung vào việc chuẩn bị, toàn đội phải chơi tốt. Hiện chúng tôi phân tích xong đội Malaysia rồi. Những phương án được đưa ra để cho cầu thủ quen các đấu pháp để chuẩn bị cho trận đấu tốt nhất. Huấn luyện viên Park Hang-seo mở đầu buổi họp báo trước trận diễn ra sáng nay tại trụ sở Liên đoàn bóng đá Việt Nam. Nói về cuộc chạm trán với người đồng hương Kim Ban Gong bên phía Malaysia, ông Park cho biết, việc chúng ta đánh giá đội bạn từ xưa đến nay cũng không phải phép lịch sự. Cùng là người Hàn Quốc với nhau, tôi biết huấn luyện viên Kim, triết lý chơi bóng của anh ta thì tôi không rõ ràng lắm. Ông Kim cùng quê với tôi. Khi anh ta chơi bóng thì tôi là huấn luyện viên rồi. Anh ta có sang Hồng Kông chơi bóng rồi làm huấn luyện viên bên đó. Sau đó, anh có về Hàn Quốc làm trợ lý cho một huấn luyện viên chuyên nghiệp. Thời gian sống chủ yếu của anh ấy là Hồng Kông nên tiếng Anh giỏi. Sau đó, anh về làm giám đốc kỹ thuật của Liên đoàn bóng đá Hàn Quốc. Vai trò của họ khác với vai trò của Việt Nam. Đây là vai trò quan trọng, tuyển chọn huấn luyện viên. Anh ta đã làm những công việc khá quan trọng. Ở Hồng Kông, anh Kim là huấn luyện viên giỏi và thành công. Ở AFF Mitsubishi Electric Cup 2022, Malaysia thư giãn hàng loạt quân bại quan trọng. Trả lời câu hỏi của phóng viên Malaysia về điều này, ông Bắc nhấn mạnh, khái niệm cầu thủ chủ chốt, tôi nghĩ mỗi người có cái nhìn khác nhau. Có khi mọi người coi một cầu thủ là chủ chốt, nhưng tôi lại không nghĩ vậy. Thành phần Malaysia hiện nay tôi nghĩ là tốt nhất rồi đấy. Nhìn vào đội hình của Malaysia qua 2 trận, nếu không để ý, chúng ta sẽ không biết đội nào là đội hình chính. Ở trận gặp Lào, họ thuê tới 8 cầu thủ, tức là huấn luyện viên của họ có ý chọn người, nhưng cũng chưa biết được. Có thể có những cầu thủ chơi tốt trong trận gặp Lào sẽ được trao cơ hội. Nhà cầm quân người Hàn Quốc tiếp tục đánh giá thêm về đội tuyển Malaysia. Huấn luyện viên Park Hang-seo nói, sau khi huấn luyện viên Kim đến, lối chơi của họ khác nhiều, tinh thần cầu thủ rất cao. Về sơ đồ 3-4-3 của họ, tôi nghĩ để nói về sự phù hợp thì có nhiều yếu tố. Ông Kim hẳn đã nghiên cứu rất nhiều và chọn được cách chơi phù hợp. Qua 2 trận đấu, tôi thấy các cầu thủ Malaysia áp sát rất nhanh, tranh chấp quyết liệt, hay biên dân cao. Khi chuyện, họ thường hướng trực diện về phía cầu môn. Thuyền trưởng người Hàn Quốc nhấn mạnh. Huấn luyện viên Park Hang-seo được xem là captain của Malaysia. Kể từ khi ông Park dẫn dắt, Việt Nam chỉ hòa và thắng trước đối thủ này. 5 năm nay, từ khi tôi phụ trách U23 và đội tuyển, tôi may mắn chưa thua Malaysia. Các kỷ lục thì chưa biết thế nào. Tôi chỉ biết sẽ nỗ lực hết sức. Nhiệm vụ của tôi là truyền tinh thần đó cho cầu thủ, chơi nỗ lực hết sức. Tỷ lệ đối đầu chỉ mang tính chất tham khảo, huấn luyện viên Park nhấn mạnh. Nối giải mạch trận 6 thắng, 1 hòa của đội chủ nhà. Đội tuyển Việt Nam đang đứng thứ 96 trên bảng xếp hạng FIFA, chưa từng thua Malaysia, thứ 145 bảng xếp hạng khi được huấn luyện viên Park Hang-seo dẫn dắt. Thậm chí, còn thắng ở SEA Games, AFF Cup và vòng loại World Cup. Liệu lần này có bất ngờ nào xảy ra? Việt Nam vs Malaysia, chủ nhà cờ trên. Malaysia dưới sự dẫn dắt của tân thuyền trưởng người Hàn Quốc Kim Ban Gong đang thể hiện được nhiều sự tiến bộ. Liên đoàn bóng đá Malaysia khẳng định ông Kim là người phù hợp nhất để dẫn dắt đội tuyển
Dựa vào kinh nghiệm lâu năm của ông ở các cấp độ quốc gia, hợp đồng của ông có thời hạn 2 năm với điều khoản tự gia hạn 2 năm nếu đặt yêu cầu. Khi làm huấn luyện viên trưởng Busan Ipak, ông Kim được truyền thông Hàn đặt biệt danh phù thủy Ban Gong Magic nhờ tài cầm quân của mình. Huấn luyện viên Kim Ban Gong từng có thời gian làm giám đốc kỹ thuật của Liên đoàn bóng đá Hàn Quốc từ 2017, chịu trách nhiệm tuyển mộ huấn luyện viên tuyển U23 và tuyển quốc gia nước này trước khi được bổ nhiệm làm huấn luyện viên trưởng đội tuyển Malaysia. 13 trận đã đấu dưới thời ông Kim, tuyển Malaysia giành chiến thắng tới 10 trận, trong đó có thắng lợi ấn tượng ở bán kết King Cup trước chủ nhà Thái Lan hồi tháng 9. 2 trận đã đấu ở AFF Cup năm nay, Malaysia có 6 điểm tối đa khi vượt qua Myanmar với tỷ số 1-0 và vùi dập Lào 5 bàn không gỡ. Một khuôn mặt mà chúng tôi muốn nhắc đến nữa chính là tiền đạo Safawi sinh năm 1995. Cầu thủ này thuộc biên chế của Johor Darul Ta'zim, khoác áo Portimans ở Bồ Đào Nha theo diện cho mượn từ năm 2020. Tại AFF Cup 2022, Safawi chưa ghi bàn nhưng đã có 2 pha kiến tạo khi Malaysia hạ Lào 5-0. Malaysia đang chơi tấn công tốt với sơ đồ đội hình 3-4-3. Chung kết bảng B, cuộc so tài giữa chủ nhà Việt Nam vs Malaysia trên sân Mỹ Đình vào tối ngày 27 tháng 12 được đánh giá là trận chung kết. Bảng B AFF Cup 2022, hai đội bóng được đánh giá cao nhất bảng đấu sẽ chơi một trận đấu cống hiến để hướng về chiến thắng. Đội nào giành 3 điểm tối đa sẽ nắm lợi thế lớn để giành vé đi tiếp cùng ngôi đầu bảng. Việt Nam có lợi thế sân nhà, lại được nghỉ nhiều hơn Malaysia 3 ngày nên cổ động viên Malaysia dành nhiều hy vọng vào huấn luyện viên Kim Ban Gon, người Hàn Quốc. Tuy nhiên, trận đấu sắp tới rõ ràng mới là thách thức thực sự với Malaysia. Đội bóng áo vàng sẽ phải đối đầu với đối thủ đã đánh bại họ ở chung kết AFF Cup 2018. 7 lần chạm trán Malaysia gần đây ở mọi đấu trường, Việt Nam bất bại với 6 chiến thắng và 1 trận hòa. Tại AFF Cup 2021, Việt Nam thắng Malaysia 3-0 ở lượt trận thứ 2 vòng bảng. Thông tin biên lề Việt Nam vs Malaysia. Thông tin lực lượng trận Việt Nam vs Malaysia. Việt Nam, Bùi Tiến Dũng, Quang Hải đã hoàn toàn bình phục. Malaysia không có sự thiếu vắng đáng tiếc nào. Đội hình dự kiến trận Việt Nam vs Malaysia. Việt Nam, Văn Lâm, Tấn Tài, Thành Trung, Ngọc Hải, Tiến Dũng, Văn Hậu, Hùng Dũng, Quang Hải, Hoàng Đức, Tiến Linh, Văn Đức. Malaysia, Hatmi, Sarunat, Tan, Pi, Admi, Brendan Gan, Bukin, Ruventi, Rajit, Aguero, Halim. Thống kê 10 trận gần nhất của Việt Nam. Thống kê 10 trận gần nhất của Malaysia. Lịch sử đối đầu Việt Nam vs Malaysia. Dự đoán kết quả Việt Nam vs Malaysia. 4 trên 5 trận gần đây của Việt Nam khép lại với tối thiểu 3 pha lập công, lợi thế sân nhà và có hơn 3 ngày nghỉ nên giới chuyên môn đều nghiêng về chiến thắng cho chủ nhà. Duy nhất, chú mèo tiên tri, nổi tiếng với tài dự đoán kết quả các trận đấu từ World Cup 2018 đã lựa chọn Malaysia là đội giành chiến thắng trong cuộc so tài sắp tới. Theo đó, Cast lựa chọn phần ăn có logo Malaysia trong phần dự đoán của mình, hy vọng sẽ không đúng.